அனந்தபுண்யமயி அனந்தகுணமயி பிரதீக்ஷணே ஹிருதயமே பிரதீக்ஷணே அங்கயங்கே பிரதீக்ஷணே அனந்தபுண்யமயி அனந்தகுணமயி தர்மக்கேன் நேரேவாநந்தத் பிரதீக்ஷணே ஹிருதயமே பிரதீக்ஷணே அங்கயங்கே பிரதீக்ஷணே அனந்தபுண்யமயி அனந்தகுணமயி சங்கக்கேன் நேரேவாநந்தத் தர்மக்கேன் நேரேவாநந்தத் பிரதீக்ஷணே பிரதீக்ஷணே Sweep the entire body from top to bottom, bottom to top, with a free flow. The entire body with a free flow. Or as many parts of the body as possible with free flow. And whichever parts are left out, again pass your attention through each individual part separately. So that whichever parts are left out, they are also surveyed separately. And see that with every experience you maintain perfect equanimity with the understanding of the law of impermanence, anicca, anicca, anicca. Hãy quét khắp cơ thể, từ đầu xuống chân, từ chân lên đầu, bằng một luồng luân lưu thông suốt. Quét khắp cơ thể bằng một luồng luân lưu thông suốt, hoặc quét qua càng nhiều phần cơ thể càng tốt, bằng một luồng luân lưu thông suốt. Và nếu có phần cơ thể nào bị bỏ sót thì lại di chuyển sự chú tâm qua từng phần một cách riêng rẽ, để cho bất cứ những phần nào bị bỏ sót đều được khảo sát một cách riêng rẽ. Và đối với mọi kinh nghiệm mà quý vị trải qua, hãy cố gắng giữ tâm hoàn toàn quân bình, với sự hiểu biết về luật vô thường, anicca, anicca, anicca.
Practice metta bhavana for a few minutes. You may relax yourself and practice metta bhavana for a few minutes. May I be free, free from all the anger, hatred, ill will, animosity. May I develop love and goodwill. Love and goodwill, peace and harmony. May all beings share my peace, share my
harmony. Hear my merits. Hear my Dhamma. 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 May all beings be happy. Nguyện cho tôi được giải thoát khỏi mọi sự giận dữ, oán ghét, ác ý, thù hận. Nguyện cho tôi phát triển tình thương và thiện chí, an vui và hòa hợp. Tình thương và thiện chí, an vui và hòa hợp. Nguyện cho mọi chúng sinh chia sẻ niềm an vui của tôi, chia sẻ sự hòa hợp của tôi, chia sẻ công đức của tôi, chia sẻ tham ma của tôi, tham ma của tôi. Nguyện cho tất cả chúng sinh được hạnh phúc, được an vui, được giải thoát, được giải thoát, được giải thoát. Sub-mah.